Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Corbin Channel. Hôm nay Corbin sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách làm slime kẹo dẻo nha. Kẹo dẻo dâu, kẹo dẻo nho, kẹo dẻo chuối giống chị Unicorn Slime. Mình sẽ làm kẹo dẻo nho nha. Đầu tiên chính là màu, không thể thiếu rồi phải không? Thì kẹo dẻo thì phải có màu. Mình sẽ dùng màu nho là màu này, màu tím. Các bạn có thể dùng kẹo dẻo mà các bạn có thể dùng màu vàng và màu đỏ được cũng được nha. Tiếp theo đó chính là dung dịch rơ miệng Desico. Chai này mình mới mua, chỗ của mình bán hồi lúc với các bạn nó đã hết rồi, mình phải đi chỗ kia kìa, nó xa lắm, mình cũng phải ráng mua về cho các bạn đó. Tiếp theo là keo sữa, đây mình có một bình keo sữa luôn nè các bạn, sẽ lấy ra cho các bạn xem nha. Mình mới mua được nguyên một cây sữa ATM á, cái đó 1 ký là mình mới mua 1 ký keo sữa đó, rất là nhiều luôn. Không thể thiếu chính là đồ đựng và đồ khuấy. Mình còn có tay nữa và nước mình sẽ giới thiệu sau. Và các bạn chuẩn bị thêm cho mình đó chính là bột năng hay bột mì gì cũng được nha. Các bạn dùng một chút xíu thôi nha, để cho slime dẻo, không cần nhiều quá đâu. Ok, nguyên liệu cũng đã đủ rồi, chúng ta cùng nhau bắt đầu làm thôi. Đầu tiên mình sẽ cho keo sữa ra chén nha. Các bạn làm lượng thì hết nha, mình do là mình hướng dẫn sẽ làm như đây thôi. Rồi, đây cũng là nhiều rồi nha các bạn. Bạn khuấy đều theo cơ đều. Rồi các bạn sẽ cho bột mì vào, các bạn có thể dùng bột năng nữa nha. Lưu ý các bạn phải cho ít thôi nha, không được cho nhiều quá, bởi vì slime chúng ta sẽ thành slime gom đấy, cái dạng, cái texture nó chưa không có im. Slime chúng ta đang là slime kẹo dẻo mà. Các bạn khuấy thiệt là đều. Mình nghĩ các bạn nên dùng bột năng nha các bạn, tại vì màu nó trắng á, màu của này thì nó hơi vàng chút, nó hơi vàng vàng à, chứ không có vàng quá. Ok, tiếp theo là mình sẽ cho nước vào. Ok, đây là nước mình đã cho vào rồi, mình sẽ khuấy đều lên nha, khuấy thật là đều luôn. Thì các bạn lần cho ít thôi nha, để biết nó hòa tan chưa. Thế là đây, cơ sữa chúng ta cho nước mà nó còn khá là đặc, cho thêm nếu này được rồi nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ pha cho miệng để bỏ vào. Đây mình sẽ cho nước vào dung dịch rửa miệng. Quên á, chúng ta phải để màu chứ, mình quên. Cho màu ra nha. Đây, mình sẽ múc màu. Giống màu của Việt Quốc. Rồi mình sẽ pha ra miệng. Rau miệng mình mới mua nha, giờ ra ngoài không sao. Thì mình sẽ pha đặc nha các bạn, tại slime chúng ta là slime đặc ấy. Các bạn cho từ từ vào. Các bạn có thể cho thêm dầu xả nha, sẽ làm slime dẻo hơn. Bạn cho ngòn nhiều để cho dễ đông nha. Các bạn mà cho nó ít cái đây tới bước này rồi thì các bạn sẽ dùng tay nhào nha.
Các bạn cho ít đó mà các bạn cho từ từ đó là nó sẽ bị tan dung dịch của chúng ta. Mình đã thử rồi. Dùng tay bước này thì slime sẽ được dẻo hơn nha. Thì nó hơi gớm. Đứng tay mình. Đây. Rất là đã luôn á. Bạn nào thích slime đặc hãy làm slime này nha. Vừa đặc vừa bóng vừa dẻo. Mình thì mình thích chơi slime đặc, tại vì nó đặc nó dễ chơi các bạn. Cũng có nhiều bạn thích chơi slime lỏng đấy. Ok, video của mình đến đây kết thúc. Các bạn thích nhớ like và đăng ký kênh mình nha. Chúc các bạn thành công slime này. Bye bye.